Hello các anh em, lại là mình Nam Tô đây. Bây giờ đang là 4 giờ chiều và hiện tại thì mình đang ở Phuket. Và trên tay mình đang là chiếc Laika Q3. Khoan đã, tại sao mình lại đang ở đây à? Ok, tua lại thời gian một chút. Hello các anh em, bây giờ đang là 9 giờ 30 tối và ngày mai thì mình và Phương sẽ có một chuyến đi Phuket cùng nhau. Đây thực chất không phải là một chuyến du lịch mà là một chuyến công tác. Tụi mình đi một chuyến press trip do Chanel Beauty tổ chức, mời tất cả các KOL đến từ châu Á cùng tập hợp và trải nghiệm sản phẩm No. 1 The Chanel. Vì vậy, không chần chừ nữa, hãy cùng mình pack đồ nhé. Wow! I'm back. Như tiêu đề, có lẽ mọi người cũng đã biết video này là nói về cái gì. Đây chính là chiếc Leica Q3. Đây là chiếc máy ảnh compact full frame dòng Q mới nhất của nhà Leica mà tụi mình đã mua hồi đầu tháng 7. Nó được kế thừa những gì tinh túy nhất của hai chiếc máy tiền nhiệm, đó là Leica Q và Leica Q2. Bản thân mình thì không phải là một reviewer chuyên review đồ công nghệ mà mọi người vẫn thường xem ở trên YouTube. Mình sẽ thường làm video về những chiếc máy ảnh mà mình yêu thích hay những chiếc ảnh mà mình có cảm tình đặc biệt với nó. Chính vì thế sau một tháng trải nghiệm, mình đã quyết định rằng chiếc máy ảnh Leica này xứng đáng có một chiếc video riêng. Không phải bởi chiếc máy ảnh này là của Leica hay là nó có giá lên đến 168 triệu mà mình flexing. Shut up and take my money. Nhưng thực sự chiếc máy này là một cánh tay phải đắc lực cho mình và người yêu mình trong công việc. Chính vì vậy qua video này hãy cùng mình tìm hiểu thử xem chiếc máy ảnh Leica Q3 này có điều gì đặc biệt. Còn bây giờ thì let's go. Khoan, mình quên mất cú pháp quen thuộc. Như các bạn cũng đã biết, mình cũng đã già rồi và mình cũng đã bắt đầu đến tuổi lấy vợ. Vậy nên mỗi một cái like, một cái subscribe của các bạn chính là một phong bì để mình nhanh cưới vợ. Vậy nên là make it rain. Hello các anh em, sau 3 tiếng vật vã ở sân bay thì cuối cùng tụi mình cũng đã đặt chân được đến Rosewood Phuket. Hôm nay thời tiết tại Phuket thì không đến nỗi tệ cho lắm, mặc dù không có nắng nhưng mà trời có nhiều mây và đặc biệt là không có mưa. Chỉ ít thì cái khí hậu này cũng có một chút gì đấy khá là dễ chịu. Vì đến muộn nên tụi mình ăn trưa cũng hơi muộn và mình cũng đã có khá nhiều thời gian để vòng chiếc Leica Q3 một chút. Mình luôn luôn có một tình yêu dành cho những căn bếp. Nó gợi cho mình nhớ lại về tuổi thơ khi mình thường xuyên được lên bếp của mẹ ở khách sạn. Mình và một vài người bạn mà mình không còn nhớ mặt chơi trốn tìm ở khu vực kho lạnh hay chạy đuổi nhau trong hành lang sảnh. Mùi đồ ăn, dầu mỡ và đặc biệt là mùi mát của kho lạnh luôn in đậm trong ký ức của mình. Và nơi này đã giúp mình gợi nhớ về điều đó. Ở chế độ Black and White, các mảng sáng tối rõ nét và nổi khối, không bị bết màu và đặc biệt là rất trong. Mình thích nhất có lẽ là bức hình này. Thời gian còn lại của ngày hôm nay thì tụi mình sẽ quyết định nghỉ ngơi sớm bởi vì ngày mai sẽ là một ngày rất quan trọng. Ngày mai là main event của No. 1 The Chanel và mình sẽ đi chụp và quay cho người yêu mình luôn. Thế nên là bây giờ Day 2 có lẽ là ngày quan trọng nhất của trip lần này vì bạn gái mình sẽ tham dự sự kiện của Chanel vùng để các influencer châu Á tìm hiểu thêm về dòng sản phẩm No. 1 The Chanel. Team Việt Nam sẽ được xếp timeline cùng với team Hàn Quốc và Mã Lai. Mình cũng đã tham gia các event của vùng nhiều cùng bạn gái mình và cũng đã gặp gỡ rất nhiều các influencer quốc tế. Chính vì vậy, bản thân là bạn trai Instagram của cô ấy, mình luôn muốn hình ảnh của cô ấy được chụp đẹp nhất để khi người ta bấm vào hashtag này thì hình của người yêu mình phải nổi bật nhất. Một tấm hình nổi bật tại những sự kiện như thế này, trong quan điểm của mình, phải có sức sống, mang tinh thần của brand. Mình cũng đã tự đặt thách thức cho bản thân mình bằng việc chỉ chụp toàn bộ sự kiện này với chiếc Leica Q3.
Hello các anh em, bây giờ thì đang là 3 giờ chiều và sau event buổi sáng ở Chanel thì tụi mình đã quyết định là sẽ đi Phuket Old Town vào buổi chiều nay. Rất là may mắn vì lần này đi Phuket Old Town thì thời tiết rất là đẹp, trời thì xanh và cực kỳ là nhiều nắng và gió. May mắn là không có một tí mưa nào. Let's go. Mình đã có nhiều thời gian hơn để thử nghiệm chụp street life cùng chiếc Q3 tại Phuket Old Town. Và dĩ nhiên, không thể bỏ qua chế độ Black and White High Contrast, chế độ mình thích nhất khi chụp street life. Cầm chiếc máy Q3 trong tay, mình cứ như một đứa trẻ, mân mê món đồ chơi mới với một tâm trạng háo hức, cùng với đó là tình yêu với việc chụp street life trở lại. Với chế độ chụp auto thì mọi thứ trở nên dễ dàng hơn chụp phim rất nhiều. Tuy nhiên, một phần vì đã quen chụp phim và cũng muốn căn chỉnh độ sáng phù hợp cho mỗi shot hình, nên mình chọn chế độ manual để có thể dễ dàng thay đổi khẩu độ và tốc độ cũng như ISO. Việc sở hữu hệ thống lấy nét tối ưu mắt, mặt và body cũng phần nào giúp mình có thể chụp được những bức hình với chủ thể di chuyển nhanh như thế này. Setting chế độ lấy nét cũng dễ dàng thực hiện chỉ với vào thao tác nhanh gọn trên menu. Bạn sẽ không mất nhiều thời gian cho việc này, đảm bảo không bỏ lỡ bất kỳ một khoảnh khắc nào khi chụp street life. Anh em, bây giờ đã là 4 giờ rưỡi rồi và Phuket Old Town này ấy, nó là một phiên bản to hơn một tí của Hội An các bạn ạ. Ở đây cũng có khá là nhiều những cái hàng quán shopping cũng như những hàng cà phê hay là những hàng ăn, nên mình nghĩ là nếu như các bạn có dịp đi du lịch Thái Lan hoặc là đi Phuket thì các bạn có thể ghé qua chỗ này và dành nguyên một buổi chiều để đi ở đây, khá là ok. Vì chưa từng thử chụp Leica Q và Q2 trước đây, đây là lần đầu tiên mình thử chế độ zoom tiêu cự được built-in sẵn trong máy. Có 4 tiêu cự để chúng ta lựa chọn bao gồm 35mm, 50, 75 và 90mm. Mình cũng đã thử cả chế độ macro và đây là độ chi tiết của bức hình. Đã dám tự xưng là Instagram boyfriend thì không thể nào thiếu những bức hình chụp người yêu mình ở biển. Trời cũng đã nha nhá nhem tối nên mình sử dụng flash SF20 cho những shot hình này. Đây vẫn là chiếc flash mình ưng nhất của Leica, cùng với SF24D mình từng sử dụng với M11 và M6. Tuy flash có hạn chế về góc đánh nhưng flash rất dịu, rất tiệp màu da và đem đến một cái vibe rất dễ chịu chứ không quá gắt. Không tin à? Nhìn thử nụ cười thỏa mãn của người yêu mình thì biết. Anh em, bây giờ đang là 6 giờ và tụi mình sẽ ở Patong. Buổi chiều và buổi tối ngày hôm nay thì tụi mình sẽ ở Patong chơi và mình sẽ đi thử xem Patong có gì hay hay không. Let's go. Biển ở Patong thì rất khác so với biển ở trong resort của tụi mình nhá. Biển ở trong resort ấy nó sẽ êm hơn, nó sẽ dịu hơn. Còn ở đây ấy, mình thấy là gió hơi mạnh. Và như các bạn có thể thấy ấy, là có rất là nhiều người ta đang chơi dù lượn. Let's go. Gonna take some photos, man. Đã lâu rồi thì mình mới đi bộ ở trên một bãi biển đông đúc như thế này. Thú thực là bãi biển này làm mình nhớ về Đồ Sơn hay Cát Bà ở ngoài Bắc mà hồi nhỏ mình thường được đi cùng với bố mẹ. Đáng buồn thay, ký ức đáng nhớ nhất của mình về hồi đó có lẽ là 2 lần mình ngã nhào xuống biển và chìm nghỉm khi đang đi cano. Và lần nào thì cũng là bố mình nhảy xuống cứu mình lên. Biển Patong cũng không ngoại lệ. Những đứa trẻ trạc tuổi mình hồi đó nô đùa với những con sóng, còn những người lớn thì đang nằm nghỉ ngơi một cách vội vã. Hôm nay ánh nắng chiều thực sự quá đẹp và với chiếc Q3 trong tay, mình cũng chẳng nghĩ được gì nhiều ngoài việc chụp lại những khoảnh khắc đẹp nhất có thể. Và mời các bạn cùng tận hưởng những bức hình đó với mình một cách chill nhất có thể.
Và đó là toàn bộ những trải nghiệm của mình cùng chiếc Leica Q3. Qua những điểm ở trên thì có lẽ mọi người cũng có thể thấy chiếc máy ảnh này thực sự là một chiếc máy ảnh phù hợp cho mình và bạn gái mình ở thời điểm hiện tại, bởi nó đáp ứng được những nhu cầu sử dụng của cả mình, cả bạn gái mình, dễ sử dụng, flexing một cách vô tình và nâng cao sĩ diện. Cảm ơn các bạn đã xem hết video này của mình và mong mọi người có thể đón chờ những video sắp tới qua những con trip sắp tới mà tụi mình sẽ đi. Còn bây giờ thì Nam Tô out.